Ở trong khu này á, Khoai thấy là có đầy đủ những cái món ăn truyền thống lẫn là ăn vặt lề đường, lẫn cả những món ở nước khác luôn. Hôm nay mời bà con cô bác mình cùng Khoai lang thang, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá Thanh Đảo, Sơn Đông, Trung Quốc nha. Và ở đây có một chợ đêm rất lớn, cái chợ đêm tới mấy trăm gian hàng, đi mỏi chân luôn, quá chừng đồ ăn. Đúng là đói con mắt. Đói con mắt cho nên là tập này Khoai cũng ăn nhiều món ăn lắm. Đố mọi người có bao nhiêu món? Từ những cái món mà biểu diễn nấu nướng trước mặt mình cho tới những cái món mà chế biến sẵn, hay là trái cây, tráng miệng, cái gì cũng có. Nhưng mà cái đoạn đi chợ đêm nó sẽ nằm ở giữa cuối clip, nên là mong mọi người sẽ coi tới cuối clip với Khoai nha. Cô có xài dầu quá nên nó ấm. Và chợ đêm này chỉ là một phần phát sinh trong cái chuyến du lịch Thanh Đảo bất chợt của Khoai. Và giờ thì mời bà con cô bác mình quay trở lại buổi sáng ngày hôm đó cùng Khoai ở thành phố biển Thanh Đảo. Mà ngày hôm nay ở Thanh Đảo thì không thấy bóng dáng mặt trời đâu hết. Thành phố biển mà không có nắng, hơi buồn quá. Hi, chào tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Ngày hôm nay thì giọng Khoai đã bị thay đổi rồi, tại Khoai bị bệnh rồi mọi người. Khoai đang ở Thanh Đảo, Sơn Đông, Trung Quốc. Và mọi người sẽ nhìn thấy sau lưng Khoai là nhà ga của Thanh Đảo, có kiến trúc rất là châu Âu. Bên tay phải của Khoai có những cái công trình cũng nhìn rất là châu Âu luôn. Và Thanh Đảo chính là một thành phố rất đặc biệt. Thành phố có cái sự giao thoa về kiến trúc, về văn hóa với châu Âu và là thành phố biển của Trung Quốc. Nhưng mà ngày hôm nay á, Khoai đến Thanh Đảo ngay ngày nghỉ lễ của người Trung Quốc luôn, nên là rất là đông khách du lịch. 1 tháng 5 quốc tế lao động thì ở bên Trung Quốc người ta nghỉ 4-5 ngày gì đó lận, nên là người Trung Quốc người ta đi du lịch rất đông. Và một khi mà mình đi du lịch Trung Quốc mà ngay cái ngày nghỉ lễ của người Trung Quốc á, thì Khoai nghĩ là những cái quán ăn, những cái nơi nổi tiếng á, sẽ không có cơ hội để mình trải nghiệm đâu, để mình không thể nào xếp hàng nổi. Và đây chính là quán ăn đầu tiên mà Khoai dự tính sẽ giới thiệu với mọi người. Một quán ăn rất nổi tiếng, cái món bánh chẻo chiên hay còn gọi là sủi cảo chiên nhân hải sản. Nhờ mọi người thấy người ta đứng xếp hàng dài nè. Mình sẽ đi thử nha. Một cái hàng rất dài. Và Khoai nghĩ là chắc là nếu mà Khoai mà đứng đây xếp hàng để mà vô cái quán này ăn thì đâu đó chắc cỡ xếp hàng tiếng đồng hồ á. Và đây chính là quán. 1 tiếng đồng hồ nữa chưa chắc có thể vô được quán ăn. Bây giờ thì trời đã bắt đầu mưa luôn rồi. Phía bên kia chúng ta sẽ nhìn thấy một công trình kiến trúc cũng rất là châu Âu và có cái chữ 1907. 1907 là Khoai nghĩ đó là cái năm mà xây cái tòa nhà đó. Thì hầu hết những cái công trình kiến trúc châu Âu ở Thanh Đảo sẽ được xây đâu đó khoảng đầu thế kỷ thứ 20, vào năm 1900 đó mọi người. Tại vì người Đức họ đến đây và họ biến nơi này thành thuộc địa từ năm 1897, 1898 cho tới 16 năm sau là 1914. Và trong suốt 16 năm đó, họ xây dựng cơ sở hạ tầng, họ xây dựng rất nhiều công trình kiến trúc ở đây. Mục đích ở đây là họ xây là để là nơi cho người Đức và phương Tây ở. Một bên đó là người dân địa phương, người dân bản địa bị đẩy ra ngoài rìa và sống cuộc sống rất là khổ cực. Còn một bên là người Đức và người châu Âu họ đến đây họ đặt căn cứ trụ sở và họ ở trong những cái căn nhà rất là sang trọng. Chỗ mà mình đang đi tới đây là một cái con phố đi bộ và cũng đang rất là đông người. Khoai đang suy nghĩ kiếm một cái món ăn mà mở đầu clip này nó phải là một cái món gì đó liên quan tới hải sản. Hồi nãy cái sủi cảo chiên, cái bánh chẻo mà hải sản á, mình không ăn được rồi. Thì giờ mình phải tìm một cái món gì đó cũng là kiểu mang âm hưởng của người Trung Quốc nhưng mà lại có cái cảm giác hải sản của Thanh Đảo trong đó. Khoai đang nghĩ tới một món mì, một cái tô mì khổng lồ và có rất nhiều loại hải sản bên trong. Mọi người đi với Khoai nha. Đây. Wow, mọi người sẽ thấy bên tay phải chúng ta có một cái hồ hải sản. Cảm ơn con nha. Ngao sò ốc hến. Rồi tôm còn sống nhăn răng. 谁先来的？一家啊，45啊，来，46，就没你是第一个啊，稍微的有。đợi ngoài này, đợi ngoài này. 哎，稍微等一下啊，好嘞。那给他们吃吧。那。Ở đây mọi người sẽ thấy có một cái bể hải sản nho nhỏ. Có mấy cái con sò kim cương, sò điệp, sò quạt. Xong rồi ở phía bên đây có bào ngư, có tôm. Ở phía trên thì có hào và mấy cái loài cá, nhưng mà cũng không còn nhiều cũng đâu. Giá cả thì mọi người sẽ thấy người ta cũng có để giá này.
Cái bó muống có chút xíu vậy, cái bó muống vậy. Tí hon quá vậy? Đúng rồi, cái bó muống này. Bình thường chắc là cá tự nhiên nên nó nhỏ hay sao chứ. Mấy cái hải sản ở đây kích thước nó cũng hơi nhỏ mọi người. Là vì người ta sẽ để vừa với một cái tô mì á, nên là cái size nhỏ vậy để vô tô mì trang trí nó được nhiều con, nhìn nó hoành tráng hơn là một cái con size lớn. Cua này anh, còn cái gì cái con baby gì đó. Ghẹ hồng hài nhi. Ở bên đây người ta có để một cái bảng giá cái tô mì của mình, mà mình muốn thêm con gì sẽ được tính tiền ở trong đây. Đây, Khoa sẽ dịch sang tiếng Việt thử nha. Và người ta sẽ vớt ở chỗ này cho mình để mà bỏ vô trong đó. Đợi cỡ 15-20 phút rồi cuối cùng chúng ta đã có bàn. Xì. Quán này hơi tối mọi người sẽ nhìn thấy cái không gian nó giống như là mình đang ở trong một cái tầng hầm không có cửa sổ, và mọi thứ người ta dán mấy cái giấy báo trên trần nữa, xong rồi người ta trang trí mấy cái ô cửa sổ giả nữa, làm cho Khoa cảm giác mình đang ở trong một cái không gian nó hơi tù túng một chút. Trước khi ăn thì mình sẽ phải trả tiền trước mọi người. Ok. Dạ. Giống như mọi khi, chúng ta sẽ xài Zalo Pay để mà thanh toán ở Trung Quốc. Thường ở trên bàn á, nếu mà có sẵn cái mã QR thì mình có thể quét mã QR bằng ứng dụng Zalo Pay rồi mình tính tiền luôn. Còn nếu không có mã QR á, thì mình sẽ bật mã thanh toán của chính mình, rồi anh nhân viên sẽ quét vô trong đó. Vậy là xong. Rồi, ở bên Trung Quốc thì Khoa thấy là không chỉ một mã QR bình thường không. Một quán thì mọi người sẽ thấy người ta để rất nhiều mã QR. Rồi một số cái ứng dụng mà thanh toán khác nữa người ta để trên bàn vậy. Mình vô mình thấy cái nào mà mình có thì mình quét, cái nào mà mình tỷ giá tốt hơn thì mình quét. Wow, cái tô mì của mình hấp dẫn quá vậy. Đây là 2 tô mì của Khoai với Su. Chúng ta có 6 con tôm và có rất là nhiều những cái con sò lụa. Chắc là Khoai sẽ tranh thủ ăn để cái tô mì của Su vẫn còn nóng, chứ không để hồi nguội mất tô của Su. Đây là cái tô nhỏ đó nha. Nãy mà kêu tô bự là nó bự chản như luôn nè. Ở trong đây có 6 con tôm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Một xíu hành lá. Rồi có rất là nhiều những con sò lụa. Đâu đó chắc được ở 10 mấy con sò lụa đó. Sò mập lùa. Rất là tươi. Và cái cọng mì làm từ bột mì bự bự ở đây. Để Khoai thử húp miếng nước lèo coi nha. Cái nước á, Khoai cảm giác nó rất là đậm cái vị hải sản trong đây. Hình như là người ta lấy cái nước mà luộc ghẹ để nấu cái này luôn hả ta? Tại vì trong cái nước này Khoai thấy có mùi nước luộc tôm nè, luộc ghẹ, luộc nghêu. Khoai nghĩ là do quán sẽ có những cái món hải sản khác, ví dụ như là ghẹ hấp nè, rồi mấy cái món mà cần phải luộc hải sản đó, cái người ta tận dụng cái nước luộc hải sản đó, người ta làm cái nước nấu mì, nên là cái nước mì này nó rất là đậm vị hải sản. Nghe như là cả biển cả nó ùa vô miệng mình vậy. Có một xíu cái màu cam cam giống như cái màu gạch tôm hay là gạch ghẹ mọi người. Khoai sẽ ăn thử cái cọng mì này. Nó không phải là quá dài đâu, nó bự bự nè, mà nó ngắn ngắn à. Cọng mì nó có cái độ dai. Độ dai này tới từ cái nước tro. Thường mấy cái món châu Á của mình mà xài nước tro để nhồi bột á, thì bột nó sẽ có cái độ dai đặc trưng này. Ăn vô là mình sẽ cảm giác có sự tương đồng liền. Khoai sẽ gắp chung với xíu trứng. Mình sẽ ăn từ cái bình thường nhất, xong rồi mới tới hải sản, chứ ăn hải sản trước ăn mấy cái này sợ nó không ngon bằng. Trứng khi mà người ta đánh ở trong cái nước là hải sản á, thì trứng nó cũng thấm cái mùi vị hải sản luôn mọi người. Để ăn nó vừa có vị trứng mà vừa có vị hải sản. Xong rồi mình sẽ ăn thử con sò lụa này. Khoai đang thấy sò lụa rất là mập. Tươi lắm luôn. Thanh Đảo là thành phố biển mà, nên là nghêu sò ốc hến thường á là rất là dễ dàng để mà mua được đồ tươi, mà nó cũng rẻ nữa, cho nên là mấy cái món này á người ta bỏ nhiều hơn là so với là mình ăn ở những cái nơi khác. Nhìn thì chắc là tôm rất là tươi nha, tại vì Khoai thấy cái đầu nó vẫn còn dính nè, dính cứng ngắc à, kéo ra nó còn không muốn ra luôn mà, nên là thường tôm như vậy sẽ là tôm tươi. Đầu tôm nè, chân tôm nè, vỏ tôm nó dính vô cái thịt tôm rất là chắc. Đó là dấu hiệu cho việc đây là một con tôm tươi.
Rồi, mời mọi người ăn tôm với khoai nha. Cái này mà có thêm chén muối ớt xanh của Việt Nam mình ha. Trời, cái này ngon lắm. Tôm giòn, ngọt, chắc thịt. Con này khoai thấy thịt nó hơi mềm hơn rồi. Cái lột khoai thấy con thứ hai này hơi mềm thịt hơn. Nó vẫn giòn. Nó mềm là do cái vỏ của nó vừa mới lột hay sao mọi người, nên vỏ nó hơi mềm hơn thôi. Ngon quá. Sẵn tay lột hết tôm luôn, cho Su thèm chơi. Lột lượt, ơi, này đã hay chứ. Trời ơi, con này thì lại quá mập, lù luôn. Hai con tôm bự này. Trời ơi, vậy nữa nè. Cái Su nó có kỹ thuật lột tôm bằng miệng mọi người. Đây, chỉ cần bỏ con tôm vô trong miệng. Nhưng mà con tôm này lột bằng miệng thì chỉ ăn được một mình thôi, không lột giùm ai được hết á. Hay quá ha. Có khi nào mà thói quen cái em nuốt cái vỏ tôm luôn không? Ăn rất ăn vỏ tôm luôn đó. Rồi, ra được nguyên cái đuôi luôn nè. Hay quá vậy. Gạch tôm ở đây nó cũng có cái màu đỏ đặc biệt nữa mọi người. Tôi nghĩ là do cái loại tảo mà tụi nó ăn á. Trời ơi, thời tiết âm u quá sao giờ ta. Ở bên trái của khoai là một cái quầy bán bia. Ở Thanh Đảo rất nổi tiếng về bia. Tại vì mọi người sẽ tưởng tượng là người Đức rất là hay uống bia và cũng rất nổi tiếng về bia. Khi mà người Đức đến Thanh Đảo vào khoảng những cái năm 1900 á, thì người ta cũng mang theo cái công nghệ làm bia ở bên đó và người ta thành lập một cái công ty sản xuất bia rất là lớn và nổi tiếng nhất nhì Trung Quốc bây giờ. Họ sử dụng cái nguồn nước khoáng từ Thanh Đảo kết hợp với là cái cách làm bia dây chuyền bia hiện đại của Đức, tạo ra một cái hương vị bia rất là đặc biệt ở nơi đây. Và dần dần nó trở thành một cái văn hóa ở Thanh Đảo luôn. Ở khắp đường phố mọi người sẽ thấy người ta có những cái máy bán bia như vậy. Và người ta hay uống bia trong mấy cái chai nhựa hoặc là mấy cái bịch ni lông luôn. Bia đủ loại, em uống không? Mua cái đi. Mua nha. Có 15 tệ một phần à. Su sẽ quyết định là uống bia mọi người, tại Su thấy có bia trái cây. Ở bên Trung Quốc á, khoai thấy nhất là mấy cái quán lề đường như vậy nè, là mình cần phải chuyển tiền trước rồi người ta mới bắt đầu bán đồ ăn cho mình. Thì bia này cũng không ngoại lệ mọi người. Khoai sẽ mua 15 tệ tiền bia nha. 15 tệ là đổi ra tiền Việt mình đâu đó cỡ 58.400 đồng. Tương đương 1 tệ đổi ra được khoảng 3.894 Việt Nam đồng. Tỷ giá này là khoai đi hồi đầu tháng 5. Rồi tiền trao xong rồi, bây giờ thì mình đợi bia của mình được rót ra. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau uống bia khóm nha mọi người. Ở đây có nhiều vị lắm. Nho nè, dải nè. Rồi cái gì đây quên mất tiêu rồi. Cherry nè, chanh dây nè, khóm nè, đào nè. Rồi có những cái loại bia. Đây là cái dòng bia truyền thống của người Thanh Đảo, là bia Thanh Đảo mọi người. Rồi ở đây đúng gì? Mọi người thấy giống gì? Giống chai trà đá, giống chai dầu lửa, giống chai. Mở ra nha, đừng có chào nha ông nội. Đây là bia hương khóm. Thơm lắm mọi người, thơm mùi khóm mà cảm giác giống như là mình bỏ cái siro khóm trong này vậy đó. Trời ơi, kích thích vị giác quá vậy. Ngon. Sao nó không có vị đắng của bia ta, mà nó có vị chua chua ngọt ngọt, với lại có ga, cảm giác Khoai đang uống một cái loại nước trái cây hương khóm. Ngon thiệt. Hôm nay mọi người qua đây thử uống cái bia hương khóm này đi. Su uống thử Su, anh không có giỡn đâu thiệt. Ngọt ha. Ngọt chua chua lạnh lạnh đã. Nhưng mà nó có cái vị bia luôn. Nhưng mà bia nó không bị đắng. Giờ Khoai đã hiểu lý do vì sao mấy bạn nữ, con gái, người lớn tới đây để mà mua bia rồi. Tại vì họ có rất là nhiều những cái vị bia khác nhau, rất là dễ uống. Cảm giác như mình đang uống một cái loại cocktail mà nhẹ nhẹ. Uống giống như một loại nước giải khát mọi người. Khoai không biết một hồi cái mặt Khoai có đỏ hay không, nhưng hy vọng là mình vẫn sẽ đủ tỉnh táo để mình tiếp tục cái hành trình này. Bên đây cũng là một cái quầy bán bia.
Và phía trước mặt phía bên đây cũng có quầy bán bia nữa. Đây cũng là bán bia luôn. Cái số lượng mà mấy cái quầy bán bia khoai thấy còn nhiều hơn mấy cái quầy mà bán nước uống bình thường nữa. Và ở đây cũng có một quầy bán bia khác. Ở đây người ta xài bịch ni lông để đựng bia luôn mọi người. Và cái việc này rất là phổ biến ở Thanh Đảo. Mình mà uống bia ít ít nhỏ nhỏ đó thì người ta sẽ xài cái bịch ni lông này, còn nhiều hơn một chút thì sẽ xài chai. Nhưng mà rất tiếc ngày hôm nay thành phố Thanh Đảo hơi ảm đạm, hơi mưa. Khoai tính mua cây dù rồi nhưng mà Khoai có vũ khí này, nên là Khoai nghĩ là có cái này là mình không cần dù cũng được. Rồi vô. Thật ra là ở nhà đã có 2 cây dù ở trong khách sạn rồi mọi người, nhưng mà quên đem theo. Bây giờ mà mua dù nữa hả là tự nhiên có thêm dù 2 cây dù mới nữa thì cầm theo nó bị quá nhiều dù cho cái chuyến du lịch này. Là lỗi tại Khoai. Con chó nó kêu thảm thiết quá vậy. Nó bị sao vậy? Rồi. Nó trong nhà nó kêu ra. Trời ơi, nó ở trong cái xe nè. Ủa? 3 con luôn, nó nằm trong xe. 4-5 con luôn. Quá trời luôn. Ê, mình giả bộ mình đi ngang mình nhìn nó một cái được không? Không có chủ nó trên xe. Hello. Dễ thương quá vậy. Hello. Trời ơi, 1, 2, 3, 4, 5. Ở sau lưng nữa, 6, 7 con chó nằm trong xe luôn mọi người. Rồi. Dễ thương quá. Trời ơi, làm tôi tưởng đâu mấy đứa bị gì. Sao ngon? Sủa quá trời sủa à. Mà người ta có để hé một cái cửa nhỏ này để cho tụi nó thở. Xin chào nha. Bye bye. Bye bye. Kia sau lưng có một con nè. Trời ơi. Sủa quá chừng sủa luôn á. Trước mặt Khoai chính là nhà thờ Michael. Mọi người có để ý là những cái nhà thờ mà người ta sẽ lựa chọn những cái vùng đất mà nó cao ráo để mà xây. Và chỗ này cũng vậy, mình đang đi lên một con dốc. Và nhà thờ của chúng ta nằm ở ngay phần cao nhất của con dốc này. Nhà thờ này tên là nhà thờ Michael. Được xây dựng vào năm 1932 và mất một năm mấy tới 1934 thì mới hoàn thành. Một trong những nhà thờ nổi tiếng nhất ở Thanh Đảo, nhất nhì ở Thanh Đảo này. Vì cái màu vàng vàng hồng hồng đỏ đỏ rất đặc trưng. Và những cái cặp đôi mà người ta cưới nhau, người ta hay tới đây để chụp hình cưới mọi người. Người Đức người ta đô hộ chỗ này từ năm 1897, 1898. Nhưng mà tới năm 1914 là người ta rời đi rồi. Vậy tại sao mà mười mấy năm sau cho tới năm 1932 thì nhà thờ này mới được xây dựng? Lúc đó đâu còn người Đức ở đây nhiều ở đâu. Đơn giản là vì khi mà người ta qua đây người ta truyền giáo mọi người, thì người Đức có rời đi chăng nữa, không còn quyền lực ở đây nữa, thì những cái người mà theo đạo người ta vẫn ở lại đây. Và những người dân ở Thanh Đảo người ta vẫn theo cái dòng đạo đó và người ta vẫn góp tiền và người ta vẫn có kế hoạch để xây dựng tiếp cái ngôi nhà thờ này. Và trong cái thời kỳ mà cải cách văn hóa thì ở Trung Quốc người ta đã phá vỡ, gọi là sao ta, người ta đập bỏ và người ta cũng không có tôn tạo gì nhà thờ này hết. Xong rồi tới năm 1981 thì sau đó mới bắt đầu có cái kế hoạch trùng tu để giúp cho nhà thờ có lại cái hình dáng đẹp như hiện tại. Và bây giờ thì nhà thờ đã được công nhận là di sản quốc gia luôn rồi mọi người. Hai cái phần mái của nhà thờ cao khoảng 56 m và nhà thờ được xây bằng cái đá có cái màu vàng của Thanh Đảo luôn. Đây là đá rất là đặc trưng ở nơi đây. Ở trong đây từng có một cái đàn piano lớn nhất châu Á nhưng mà đã bị phá hủy vào cái thời mà cải cách văn hóa. Sau đó thì khi mà nhà thờ này được phục dựng thì người ta cũng đã có để một cái đàn piano khác để mà phục dựng lại cho nó đúng với cái không khí mà của cái nhà thờ ban đầu. Trời ơi, quá chừng kẹt xe rồi, kẹt xe dài từ đây qua tới bên kia luôn. Mấy cái khu này là mấy cái khu quy hoạch cũ cả gần 100 năm trước rồi mọi người, nên là đường xá trong đây nhỏ nhỏ thôi. Ở đây có mấy chú bán xúc xích nè,
Ăn không Su? Hello. Súp sạch. Lẹn cơ. Lẹn cơ. Dạ lẹn cơ. Khoai sẽ mua 2 cây. Dầu lạ. Chú sẽ có cái bột tê cay mà la để mà rắc lên. Xin. Trả tiền. Mình sẽ xài Zalo Pay. Xong chọn quét mọi mã QR. Và đây chú có mã sẵn ở đây. Trời ơi chú để nhiều mã vậy. Quét lần 4 mã vậy. Cái đợt trước khi mà mình đi Trùng Khánh thì Khoai hay khuyên mọi người là mình quét cái mã xanh lá cây thôi. Tại mình ưu tiên cái đối tác liên kết với Zalo Pay trước. Nhưng mà thời điểm tháng 6 tháng 7 này đã khác. 6 tệ mọi người. Thì mình sẽ chỉ cần bấm tiếp tục hết hồn. Chú bấm 66 hết hồn. Đã khác ở đây là có nghĩa Zalo Pay người ta đã liên kết thêm với lại Alipay, thêm một cái đối tác nữa, nên là mọi người có thể quét luôn cái mã xanh nước biển kia. Chỉ có 3 tệ một cây này là đã có 10 mấy ngàn rồi. Nhưng mà xúc xích bên đây cũng tùy chỗ ngon chỗ dở. Mà Khoai nhìn cái cây bự như vậy mà có 3 tệ, Khoai nghĩ là chắc là sẽ nhiều mỡ ít thịt. Giòn quá rồi. Mình đi xa quầy của anh đó ra. Xúc xích của anh này ảnh chiên lâu quá hay sao, nó vừa khô mà nó vừa mặn mà nó sao mà nó bị chai mất luôn rồi. Con Su ăn thử nè. Chiên lâu quá hay sao nó bị cứng ngắc à. Hay là do cái này sở thích của người ta ăn giòn ta. Mà dở. Tao dở hả? Nó khô mà giống như là kiểu mà Chiên đi chiên lại nhiều lần nữa. Giống như chiên ngày hôm nay xong ngày mai chiên cái nữa, ngày mốt chiên cái nữa rồi mới ăn á. Cứng ngắc à. Wow. Nó giòn rớp, giống như là Khoai cảm giác như là nó đã được chiên đi chiên lại nhiều lần tới mức là cái lớp vỏ ngoài của nó đã bị khô cứng rồi. Thấy không? Không giống cái xúc xích mọi lần Khoai ăn ở Trung Quốc. Cảm giác như ăn cái gói mì tôm mà tôm khô á, mì tôm sống á, mình nhai cái nó mặn mà nó giòn y chang á mọi người. Nó kỳ ta, sao anh này bán xúc xích kỳ ta? Nó không có còn độ ẩm để mà nó giữ cái cây ghim luôn nè. Cái cây ghim nó tự tuột luôn. Hay mua lại cây của chú này. chắc cũng vậy quá. Thêm một cây thôi để chị kiểm chứng là xúc xích của chú này khác xúc xích chú kia. Ủa cái cây trên đó đi. Ăn không? Một cây hả? Để cầm cho anh mua. Dạ. 吃啥看看？ Dạ, ít cơ. 一个， Ít cơ. 好嘞。要不要辣的？ Là. 好嘞， Dạ. Rồi cũng y chang như luôn mọi người, chú cũng sẽ phụ cái 怎么样？ dạ dạ. 可以吧？ Xí xì. 好嘞。 Trả tiền. Rồi. Bao nhiêu tiền ta? Tôi xạo chén. Để chú nhập tiền vô. À chú này cũng là 3 luôn. 哎，对对对。 Dạ. 好了，咱们也我也两根了啊，我也两根 Rồi. 啊。 Vậy là xong. 好嘞，谢谢。 Xì xì. Rồi. Tại chú kia mà tôi phải ăn tới 2 cây xúc xích luôn. 2 cây xúc xích. Cái này nó bị tuột quá. Bị tuột quá, trời tuột rồi. Về bề mặt cảm quan mọi người sẽ thấy một cây có màu cam sáng hơn, một cây có màu nâu đen hơn. Chắc là cùng từ một hãng xúc xích mà thôi, tại vì kích thước nó gần giống nhau. Giờ mình sẽ ăn thử nha. Trong mọng nước hơn, nó mềm hơn, nó kiểu hơi nhiều bột, mình ăn mình sẽ không có cảm giác xớ thịt nhiều. Một số nơi mà người ta bán cái xúc xích cái lạp xưởng này á, nhiều thịt lắm, ăn ngon lắm. Còn cái này thì bột nhiều, nhưng mà dù sao thì cái lớp vỏ nó vừa cháy xém và nó vẫn còn cái độ mềm. Trời ơi, cái gì mà kẹt xe ở dưới vậy mấy anh ơi. Mấy anh che mất cái chỗ mà đi qua đường của Khoai luôn rồi. Nên là mình cứ đi thôi mọi người. Xe kẹt cứng 4 hướng luôn.
Giờ thì chúng ta đang cùng nhau đi đến gần khu công viên Thái Bình Giác, cũng nằm sát bên cái khu Bát Đại Quan nổi tiếng luôn. Hai cái khu này thì nổi tiếng nhất nhì ở Thanh Đảo về mấy công trình đẹp nè, mấy lâu đài đẹp, mấy cái tòa biệt thự đẹp mà mang kiến trúc châu Âu hồi xưa. Nhưng mà Khoai thì không có quá nhiều thời gian ở Thanh Đảo đợt này, nên là mình chỉ đi ngang qua thôi chứ không có đi vô chi tiết. Bữa nào mà trời nắng đẹp, bà con cô bác mình có đi tới đây á thì nhớ mình để chiều chiều hoàng hôn á, cái mình đi từ những cái con đường ở trên cái khu biệt thự này đi thẳng ra ngoài biển. Khung cảnh á, màu xanh của nước biển, rồi mấy cái màu cổ cổ của biệt thự ở trên bờ, nó đẹp lắm luôn. Bên tay trái của Khoai là một cái căn biệt thự màu đỏ rất là nổi bật ở khu Thái Bình Giác này mọi người. Mọi người sẽ thấy có rất nhiều khách du lịch đang đứng ở đây để chụp hình. Và phía trong này cũng là một cái quán cà phê luôn. Mình có thể đi vô trong này để mà uống cà phê và tận hưởng một cái không gian Pháp nho nhỏ. Cái quán này nhìn rất là kiểu giống những cái căn biệt thự ở Pháp luôn. Và vì chủ nhân của nó là một cái cô người Pháp. Và cô làm một cái quán cà phê như vậy để mà một cái gì đó nó mang hơi hưởng, âm hưởng của quê hương, của nước Pháp. Và nếu mà mọi người không uống cà phê thì cũng có thể đi vô trong đó chụp hình. Nhưng mà mình chỉ cần giữ yên lặng để cho không ảnh hưởng tới những người uống cà phê ở trong thôi. Trong khu này thì có rất là nhiều những cái căn biệt thự. Và mỗi căn biệt thự sẽ có một cái câu chuyện khác nhau. Và hầu hết những căn biệt thự trong đây đều đã trở thành di sản quốc gia rồi. Sẽ có một cái bảng công nhận di sản ở phía trước của mỗi căn. Người ta tới đây thường người ta sẽ mặc một bộ đồ giống như là mình đang đi du lịch châu Âu vậy đó, để mà chụp hình, để mà đây có một cái bảng công nhận đây là những cái căn biệt thự này. Căn này căn số 3 này là di sản của Trung Quốc. Và thường mỗi căn biệt thự ở đây sẽ xây theo một cái phong cách kiến trúc châu Âu khác nhau. Có căn thì theo kiến trúc của Pháp nè, có căn thì theo kiến trúc của Phần Lan, có căn thì theo kiến trúc của Đức. Nên nó tạo thành một cái làng châu Âu nằm giữa Thanh Đảo. Và đây cũng là một cái căn rất đặc biệt. Mọi người sẽ nhìn thấy ở phía trước có một cái bảng nè, từng là lãnh sự quán của và bên đây có một cái này hay nữa. Ở bên phải của căn này là có một cái bảng nữa là từng là lãnh sự quán của Phần Lan. Nên là một cái căn biệt thự mà từng là lãnh sự quán của cả hai nước. Nhìn mấy cái dây thường xuân nó bò ở trên cửa, nhìn làm nhớ đợt Khoai đi Thụy Sĩ quá. Đố mọi người vì sao một cái căn biệt thự mà nó từng là nơi trụ sở của cả hai nước. Tại vì có một cái giai đoạn á, là những nước phương Tây họ không có chi quá nhiều tiền hay quá nhiều nguồn lực để mà duy trì sự hiện diện ở Thanh Đảo nữa. Nên là họ có một cái cách là họ sẽ thuê những cái thương nhân người nước ngoài, hoặc là thuê một cái người đại diện, và người đó sẽ làm đại diện cho cái lãnh sự quán của nhiều nước luôn. Và ở Thanh Đảo rất nổi tiếng với một nhân vật tên là Ai Ke Fu. Ông nổi tiếng là vì ông đã từng giữ chức vụ lãnh sự quán cho 7 nước, bao gồm cả lãnh sự Anh nè, Bỉ nè, Na Uy, Phần Lan. Cho nên là việc mà mọi người ở đây mọi người nhìn thấy là một cái trụ sở mà có tới 2-3 lãnh sự quán ở thời xưa á, là chuyện rất bình thường ở Thanh Đảo. Hồi xưa thôi nha, chứ bây giờ thì không còn nữa. Khoai nghĩ là mình sẽ rời khỏi khu biệt thự này, mình đi ra phía biển thôi. Ngày hôm nay thì nắng không được đẹp lắm, nên là biển tự nhiên nó cũng bớt đẹp hơn nhiều phần. Chứ mấy ngày mà trời xanh ha, là nước biển nó trong veo, xong rồi mình nhìn thấy mấy cái mái nhà mà đỏ đỏ cam cam bên cạnh bờ biển, đẹp lắm. Ở đây có cô dâu chú rể chụp hình cưới nữa. Biển Thanh Đảo thì rất là trong xanh và có nhiều bãi cát như vậy. Nhưng mà có một điều là vào mùa lạnh lắm, tắm không nổi đâu. Nhưng mà mùa này của Khoai là mùa xuân, đang chuẩn bị sang mùa hè, nên là chúng ta vẫn có thể tận hưởng được cái không khí mà nó đang ấm dần. Ở phía bên kia có rất nhiều người đang đứng ở cái mỏm đá đó, câu cá nè, chụp hình nè. Rồi cô dâu chú rể. Ở đây Khoai đếm là tới 4-5 cô dâu luôn. Trời, nhiều cô dâu quá chừng luôn.
giống cái phim Cô dâu đại chiến đó. Cô dâu đại chiến à. Rồi mình sẽ đi về hướng bên đây. Càng về hướng bên đây á mọi người thì sẽ càng có nhiều bãi biển rộng hơn. Rồi mọi người uống cà phê ngồi ở đây chiêu chiêu thích quá. Nhưng mà hình như cũng không có uống cà phê luôn. Bàn ghế thì cứ ngồi thôi mọi người. Do ngày hôm nay là ngày lễ á, nên là mấy cái quán này đóng cửa hết trơn à. Đóng cửa không có hoạt động. Nên là cũng để bàn ghế về cho khách du lịch có thể thoải mái ngồi luôn. Chứ không có dọn ghế vô. Hay là khách du lịch tự bày ghế hả ta? Tại coi thấy người ta chất ghế sẵn từng chồng rồi nè. Xong rồi hình như là khách du lịch ta tự lấy ghế ra người ta ngồi để người ta ngắm biển luôn vậy đó. Đây, khi mà nhà hàng nghỉ lễ thì nhà hàng đã chồng ghế lên đầy đủ. Nhưng ngày hôm sau khi mà mấy bạn nhân viên vô đi làm lại, mấy bạn sẽ rất bất ngờ vì bàn ghế của chúng ta đã được xếp ra trở lại để mà cho khách du lịch ngồi. Nước biển ở đây trong lắm. Nhìn vô là mọi người sẽ thấy luôn nguyên cái đáy trong veo phía dưới. Và biển cũng rất là sạch, không có nhiều rác. Bên kia chúng ta lại thấy thêm một cô dâu chú rể đang chụp hình. Bên kia một cô dâu chú rể nữa. Thanh Đảo chính là một trong những cái thành phố mà không chỉ người Trung Quốc tới đây để chụp hình cưới không đâu, mà còn có khách du lịch, ví dụ người Hàn Quốc cũng rất thích tới đây, người Ấn Độ cũng hay tới đây. Tại vì Thanh Đảo nổi tiếng trên điện ảnh là mọi người có mấy cái bộ phim mà thời thanh xuân vườn trường, người ta quay ở đây á. Nhưng mà người ta quay những ngày nắng đẹp, biển đẹp lắm. Còn ngày hôm nay của chúng ta thì biển hơi mịt mù do mây mù nhiều quá. Và khi mà sương mù nhiều vậy thì ánh nắng mặt trời không có xuyên qua được. Nên là thành ra là biển nó bị âm u hơn so với bình thường. Nên là Khoai quyết định là chúng ta sẽ không ngắm biển hoàng hôn nữa, mà chúng ta sẽ cùng nhau đi chợ đêm. Để mà đi tới chợ đêm đó thì chúng ta có một cách đi rất là nhanh, đó chính là đi tàu điện. Tại vì nếu mà đi taxi tới 10 mấy cây số lận, mà đi tàu điện thì chỉ cần leo lên tàu đi thẳng một mạch là tới. Đúng một cái lai tàu màu xanh nước biển thôi. Ở đây là dưa hấu với lại dưa gang, dưa lưới. À, cái này là bánh quế hoa. Ăn thử cái bánh quế hoa không Xuân? Ăn thử ha. Hello. Dạ, quế hoa. Một cây thôi hả? Y cơ. Dạ. Chắc ăn bình thường khỏi nóng ha. Dạ. Không cần cái đó. Mật quế hoa. Xì xì. Rồi. Này là bánh quế hoa mọi người. Cái cảm giác ăn bánh này Khoai nghĩ nó sẽ gần giống như là cái xôi vị ở miền Tây vậy đó. Mời mọi người ăn với Khoai nha. Thơm quá, thơm như mùi dầu thơm, nó ngọt ngọt. Giống xôi vị quá. Có điều là không có béo thôi, dẻo, thơm mùi quế hoa. Cái nếp thì sẽ hơi ngọt nhẹ thôi, nhưng mà cái mật quế hoa thì ngọt nhiều hơn. Có thấy ăn lạnh ngon hơn. Tại vì cái kia chỉ có một cái phiên bản là hấp nữa. Ai mà thích ăn nóng thì có thể kêu cái đó. Nói chung là giống xôi vị ở miền Tây, nhưng mà xôi vị thì nó ngọt sẵn và béo sẵn ở trong luôn. Còn cái này thì cái phần xôi nó sẽ ít ngọt. Khoai đang trên đường đi ra bến tàu để tới chợ đêm thôi mà mọi người thấy là nãy giờ ăn tùm lum món rồi. Phía sau lưng dọc hai bên đường quá trời bán đồ ăn luôn. Cái đoạn này giống là cái đoạn đường gần công viên, người ta đi bộ đông, cái bà con cô bác tới đây bán hàng nhiều, bán đồ lưu niệm, bán hàng rong, bán đồ ăn thức uống. Còn có mấy trò chơi kiểu đá banh vô lon nữa. Ngầu vậy cả. Rồi hư đá hư nữa nha. Còn 3 lon chưa lật. Này chắc là phải lật hết tất cả mới được. Đây là cái lai tàu số 3. Và cứ đi thẳng cái đường tàu này thôi, mình sẽ tới được cái chỗ mà chợ đêm. Thường ở trên mấy cái màn hình mua vé tàu cũng sẽ có cái mã QR. Nhanh dữ em. Xin lỗi, đây là màn hình cảm ứng. Thôi lỡ rồi mua vé luôn mọi người. Mình sẽ đi lai số 3 và trạm Likun. 2 vé. 2 vé chỉ có 4 tệ thôi. 4 tệ một vé thôi.
Scan the QR code. Rồi chúng ta sẽ mở Zalo Pay ra. Mọi người sẽ thấy á, khi mà mình Khoai mua tàu điện á, thì nó sẽ hiện một cái chỗ là mở một cái link. Nghĩa là Zalo Pay vẫn chưa hỗ trợ cho việc mua vé tàu ở nơi đây. Nhưng mà bây giờ là khoảng cuối tháng 4 đầu tháng 5 thì chưa được thôi. Nhưng mà khi mà nhãn hàng báo với Khoai á, là khoảng đâu đó cỡ 1 tháng nữa, giữa tháng 6 trở đi thì mọi người sẽ thanh toán ở Trung Quốc dễ dàng hơn, vì các cái đối tác liên kết thanh toán á, mở rộng ra rất nhiều, kể cả Alipay, Alipay cộng và kể cả những cái vùng sâu vùng xa cũng sẽ dễ hơn so với bây giờ. Giờ thì Khoai nghĩ là mình sẽ phải xài một phương thức thanh toán nội địa của Trung Quốc để mình xài thôi. Have a good trip. Đây, có 2 cái vé tàu, một vé cho Khoai, một vé cho Su. Thanh toán bằng Alipay thì mình sẽ Khoai phải chuyển qua thanh toán bằng thẻ tín dụng. Nhưng mà kể cả thanh toán bằng Alipay thì cũng sẽ có một số nơi không thanh toán được. Đợt mà Khoai đi từ sân bay Trùng Khánh mà về trung tâm thành phố Trùng Khánh á, Khoai không xài được Alipay để thanh toán luôn. Bắt buộc là Khoai phải xài thẻ tín dụng để mà đi ra quầy nhờ bạn nhân viên thanh toán giùm, quẹt trực tiếp bằng thẻ thì mới được. Có nghĩa là mỗi nơi sẽ có một số trường hợp cá biệt mà không phải cái phương thức thanh toán này đều có thể thanh toán được 100%, kể cả những phương thức thanh toán nội địa của Trung Quốc luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cùng nhau đi tàu điện thôi. Ở đây thì mỗi lần qua người ta sẽ có một cái máy quét như vậy để mà chống những cái vũ khí hay những cái gì đó mà không mong muốn. Đi tàu điện ngầm bên này hoặc là những cái tàu cao tốc hoặc tàu lửa mọi người, thì Khoai thấy người ta kiểm soát cũng gắt gao lắm, quét hết tất cả những hành lý của khách nè. Rồi đi thôi. Giờ mình sẽ đi xuống tàu. Sau khi vô trong cái cổng kiểm soát xong thì mình cứ đi xuống và mình để ý cái bản đồ và những cái mũi tên chỉ đi đúng cái hướng mà mình sẽ đến là được. Ở đây cũng sẽ có những anh nhân viên tàu, mấy anh đó cũng dễ thương lắm. Mọi người không biết đường đi có thể hỏi mấy ảnh chỉ hết mình luôn. Cái bữa mà Khoai đi ngay ngày lễ mà cái tầm chiều chiều người ta đi chơi nhiều nữa nên là tàu đông lắm. Đâu đó tới 11, 12 ga tàu nữa thì Khoai mới tới được nơi mà mình cần tới. Bây giờ là giờ cao điểm nên là ở trên ga tàu đông nghẹt người luôn. Và tàu chạy cũng rất là êm. Hiện tại thì Khoai đang thấy rất nhiều người đến đây để mà đi chợ đêm. Và chợ đêm này tên là chợ đêm Lý Thôn mọi người, là một cái khu vực bao gồm 2 cái khu ăn uống ẩm thực gần sát nhau. Nên là cái chợ này rất là rộng lớn luôn. Thành ra là món gì mọi người muốn ăn cũng sẽ có hết. Ví dụ như những ngày giống như Khoai mà không biết đi đâu hết thì mình có thể tới chợ đêm. Thì nhiều khi không đói bụng tới chợ đêm thấy đồ ăn cũng sẽ đói bụng. Mỗi cái quầy là một ô và nó màu cam với nhau. Xong dây điện đi ở phía trên trời. Sao trống lỏng vậy? Nguyên cái dãy này không có ai bán hết luôn. Nhưng chỗ này không có người bán thôi. Nhưng mà tuốt ở đằng sau kia rất là đông người và đông khách du lịch. Wow. Khoai thấy có rất là nhiều quầy đang đóng cửa, chắc là do ngày lễ mọi người. Lễ thì người ta sẽ không có buôn bán nhiều, nhưng mà đổi lại khách du lịch cũng rất là đông. Nên mà ai mà chịu khó ngày lễ mà bán là đông khách lắm. Có một cái quầy bán bánh mì kẹp thịt bò nướng và người ta xếp hàng rất dài ở đây. Khoai nghĩ chắc là Khoai cũng sẽ đi vô xếp hàng chung luôn. Khúc đầu thì Khoai nghĩ là cái hàng cũng không dài lắm đâu, nhưng mà khi bắt đầu đi vô trong để mà xếp hàng thì trời ơi, chắc phải 20 mấy người đang xếp hàng trước mình. Những cái tiệm nhiều người xếp hàng chưa chắc đã hợp khẩu vị với mình. Nên là quan trọng là tình hình bản thân mình ra sao. Ví dụ như Khoai là tối nay Khoai có nhiều thời gian lắm, nên là Khoai chấp nhận Khoai sẽ xếp hàng thử. Tại vì Khoai cũng muốn thử ăn coi sao, vì sao cái tiệm này đông khách như vậy, vì sao nhiều người địa phương người ta chấp nhận đứng xếp hàng để mua cái món này như vậy. Còn nếu mà ngày hôm nào mà Khoai không có nhiều thời gian đi, mình chỉ có 1-2 tiếng ở đây mà mình ăn tranh thủ để mình đi á, thì chắc là không xếp hàng đâu, tùy lúc. Sắp tới lượt mình rồi.
Nhưng mà mọi người thấy cái hàng xếp rất là dài nên là người ta để sẵn cái mã QR bên đây luôn nè. Nghĩa là mình chưa tới cái quầy mà mình đã được nhìn thấy cái mã QR để tính tiền rồi. Rồi mình cũng sẽ quét thử luôn. Xong chọn quét mọi mã QR. Có một cái điều khác biệt so với mấy cái mã nãy giờ mình quét là cái mã này nó có màu vàng. Nhưng không sao, chúng ta vẫn có thể quét được và tính tiền được bình thường. Tại vì cái mã này có màu vàng, như ở phía dưới cái mã này người ta vẫn để những cái logo của các đối tác thanh toán liên kết. Thì miễn có cái đó là mình tự tin mình quét thôi mọi người. Cái cơ hội quét được rất cao. Sau khi mà mình tính tiền xong mọi người, bạn sẽ phát cho Khoai một cái bịch, để mà một cái bịch này tương đương với là một cái bánh. 大哥好有底气啊！账8元，收钱8到账24元。 Và cũng tương tự như phần lớn các quán ăn ở Trung Quốc, chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy được các công đoạn chế biến món ăn ngay trước mắt mình. Như ở quán này thì Khoai có thể nhìn thấy được người ta hầm cái thịt ra sao nè, xong rồi người ta nướng cái bánh mì ra sao. Cái phần bột bánh á, người ta đã làm sẵn ở nhà rồi, người ta chỉ đem ra đây, bỏ vô trong cái lò và nướng lại cho nó nóng hơn. Nhưng mà nhờ vậy mà thu hút thêm rất là nhiều khách, nhất là cái mùi thơm từ bánh mới nướng, cộng với lại mùi thịt vừa mới hầm xong nữa. Trời ơi, muốn mua ăn liền vậy đó. Rồi. Ok, bye bye Sisi. Mọi người sẽ thấy ở phía trong này, cái bánh bao ở ngoài á, nó có nhiều lớp lắm, mình rất là giòn, được nướng nóng rồi, giòn lắm luôn. Và ở phía trong là phần nhân. Rồi rước miếng thịt rồi. Phần nhân rất là nhiều, đầy úp luôn. Thịt heo, thịt gà cộng với lại ớt. Người ta bằm nhuyễn ra. Một cái bánh bự lắm mọi người. Ê, bự cho bá lửa à. Khoai không có dám kêu 2 cái mà Khoai chỉ kêu 1 cái. Khoai với Su ăn chung để hồi mình còn ăn được nhiều món khác nữa. Chằng cái này nhiều khi no luôn á. Mời mọi người ăn với Khoai nha. Mùi ớt rất là thơm. Thịt người ta sẽ ướp hơi nghiêng vị mặn. Và thịt này á, người ta đã hầm mềm rồi. Nên khi mình nhai rất là dễ dàng, nó không còn kết cấu thịt nhiều nữa. Nhân nhiều quá, Ngọc Khoai nghĩ nếu cái này có thêm một cái gì đó nó chua chua, ví dụ như là rau củ ngâm chua, đồ chua giống Việt Nam mình, hoặc là xíu rau tươi gì đó để cân bằng lại cái vị thịt. Khi ăn cái này Khoai thấy toàn là tinh bột, thịt. Cái phần ớt mà người ta bằm vô trong đây á, nó chỉ có thơm mùi ớt thôi, chứ nó không hề cay. Mà nhờ có cái mùi ớt này làm cho mình đỡ ngán hơn, kích thích vị giác hơn một chút. Còn cái thịt á, người ta hầm với gia vị giống như là tương và xì dầu của Trung Quốc, nên khi mình cắn vô mình sẽ cảm giác được vị mặn cũng như là cái mùi tương này rất là đặc trưng. Công nhận là cái bánh đầu tiên nó làm cho mình rất là dễ ngán mọi người, tại vì quá nhiều thịt. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi kiếm coi còn món nào hấp dẫn tiếp theo. Xung quanh Khoai đang có rất nhiều món ăn mà thực sự là rất khó lựa luôn. Nhìn là biết chú này bán bắp luôn á. Chú để nguyên cái trái bắp ở trên cái thùng của chú. Dễ thương quá vậy. Trời đông quá. Ở phía bên đây Khoai đang thấy người ta có một cái quầy bán bia hả ta? Bia mà để cái bảng giá giống như là chơi chứng khoán vậy, cổ phiếu rồi. Có tăng có giảm tùm lum hết trơn. Và người ta bán theo lít mọi người. Xong rồi ai uống bia thì chỉ cần lấy cái ly ở đây, quét mã thanh toán, xong rồi tự rót bia ra rồi uống luôn. Lớn bự chảng nằm ngay giữa phố đi bộ này luôn. Như mọi người có thể nhìn thấy á, từ phía bên đây cho tới tuốt đằng kia, cả một cái dãy dài những cái gian hàng vô tận luôn mọi người. Và theo như Khoai tìm hiểu ở đây người ta kêu là có đâu đó khoảng hơn 500 gian hàng. Giờ mình sẽ đi thử từ đầu này cho tới cuối đó, coi đi bao nhiêu lâu sẽ hết các gian hàng ở đây nha. Khoai ở phía trong kia người ta đi đông kẹt à, mình không dám đi đường đó, mình đi ở ngoài này đi để có thể đi nhanh hơn. Cứ cách khoảng tầm 2 mét là có một gian hàng, 2 mét là có một gian hàng. Mà một cái gian hàng này Khoai nghĩ là không tới 2 mét đâu, cỡ 1,5 mét à. Mà quá trời đông luôn. Mà hầu hết mấy cái gian hàng này bán cũng rất là nhiều loại đồ ăn khác nhau, không có kiểu bị lặp đi lặp lại nhiều. Ồ, ở đây Khoai thấy có một cái gian đồ nướng. Cố gắng đi nhanh hơn để mọi người có thể nhìn thấy được cái độ dài của cái
con phố ẩm thực này. Quá dữ, vẫn còn quá chừng nhiều. Tới đây mọi người cứ tưởng là hết cái khu mà chợ đêm của mình rồi, nhưng không. Ở đây chỉ là một cái ngã tư, và từ ngã tư này nó lại tẻ ra làm 3 hướng khác. Từ hướng này ra thêm 3 hướng nữa. Những cái hướng kia thì người ta chuyên bán đồ lưu niệm, quần áo, nhưng mà vẫn có những cái gian hàng đồ ăn nó xen lẫn. Ở góc quay trên cao này, mọi người sẽ nhìn thấy chợ đêm nó trải dài trên một cái con đường dài thòn luôn. Khoai sẽ tua nhanh từng đoạn để mọi người cảm nhận được cái độ dài của con đường này. Hai bên đều là những cái quầy hàng quán ăn uống và bán rất là nhiều những món ăn ngon. Và thật sự khi mà mình đi vào giờ cao điểm là mình phải chen lấn từng chút một, tại vì cũng đông người dân Trung Quốc tới đây lắm. Và một trong những cái món mà Khoai thấy xuất hiện rất nhiều ở chợ đêm ở Thanh Đảo đó chính là hàu nướng mọi người. Hàu bên đây người ta cũng sẽ nướng với lại cái tỏi phi, nên là cái hương vị nó cũng rất là quen thuộc với người Việt Nam mình. Và cái cách nướng này người ta cũng không chỉ áp dụng với hàu không đâu, mà mấy con sò mai, sò quạt người ta cũng nướng vậy luôn. Thường thì bên cạnh tỏi phi thì mấy anh đầu bếp này mấy anh cũng sẽ bỏ vô trong đây miếng hoặc là bún gạo, để khi mà ăn cái con hải sản đó người ta còn ăn luôn cái cọng miếng trong đó, nó thấm cái nước lèo vô, nó ngon hơn. Và miếng hay là bún gạo ở trong này nó cũng có một cái tác dụng là nó hút bớt cái nước mà con hàu nó chảy ra mọi người. Bên mình thì hay nướng với mỡ hành hay là phô mai, bên đây người ta xịt thêm xíu nước tương nữa là xong. Gia vị nó cũng đơn giản và nó cũng gần giống với những cái món xào ở bên Trung Quốc, người ta cũng chỉ sử dụng những cái gia vị cơ bản này thôi. Nhưng mà có một cái bí mật mà Khoai phát hiện ra ở mấy cái gian hàng bán hàu này là cái mức giá đó thường cố định là 5 con. Nhưng mà nếu mọi người mà có năng khiếu trả giá thì mọi người có thể nói ông chủ của quán bán cho mọi người thành 6 con. Tại lúc mà Khoai đứng đợi 5 con hàu của mình thì có một cái anh người địa phương ảnh tới, ảnh nói chuyện với anh chủ quán hồi, ảnh được chốt 6 con cùng một giá tiền mọi người. Cho nên là Khoai nghe lén được. Khoai chia sẻ vậy thôi. Nó để cái tóc ông Trump kìa anh. Trời ơi là trời. Tiệm này mà tổng thống Mỹ qua đây là tiêu nha. Wow. Đây, người ta làm ra được một cái máy luôn, hay quá ha. Cái máy này như là cái máy dệt đó. Người ta nhúng một cái bàn kim xuống dưới cái nồi caramel nóng chảy, xong rồi dỡ lên cho nó quay vòng vòng, và cuối cùng caramel nó đông lại thành một mái tóc vàng óng. Người ta sẽ để cái mái tóc vàng óng này lên trên cái khoai tây chiên. Ôi cái này mà tổng thống Trump mà phát hiện nha, không biết ông sẽ cái phản ứng ra sao. Cô này thì cô đang bán hột vịt lộn với lại hột vịt ung người ta chiên lên. Nhưng mà Khoai sẽ không ăn món này, mà Khoai sẽ ăn một cái món cùng cái cô quầy bên cạnh. Món này anh nghĩ em ăn được này Su. Cái mì thịt lòng. Mì mà có lòng bò nữa. Cái phần nhỏ hả? Hay phần chung? 2 phần nhỏ mọi người, phần cũng được. Anh thấy cái tô nhỏ xíu rồi. Có chỗ ngồi sau lưng. Khoai đang thấy cô này bán một cái món mì nhưng mà lại có lòng bò, lá sách bò, nên là Khoai quyết định là đứng xếp hàng, tại Khoai mê ăn sách bò lắm. Cũng có một cái cả chục cái loại gia vị khác nhau. Cái này gọi là mì cũng không đúng mọi người, giống như một loại bún gạo. Khoai viết ra sẵn mọi người, nên là 2 tô nhỏ, không lấy dầu ớt, ít muối. Thường mấy cái món đồ lòng giá nó sẽ cao hơn bình thường. 2 tô là cỡ 30 tệ, là chưa tới 120.000. Khi mà mình nhập đơn vị tiền Trung Quốc vô trong Zalopay thì ứng dụng sẽ quy đổi sang tiền Việt theo tỷ giá hiện hành. Theo như chính sách hiện tại là sẽ không có phí chuyển đổi ngoại tệ, mà cũng không có phí ẩn luôn. Nên là hiện bao nhiêu tiền là mình trả đúng nhiêu đó thôi mọi người. Rất là cạnh tranh. Cảm giác mà ngồi ở trước mặt mình là cái nồi nước lèo á, nó bốc khói vô mà tự nhiên thấy đói bụng rồi hơn mọi người. Cái mùi nước lèo là nước lèo được hầm từ xương bò. Ở đây thì Khoai thấy cô có đầy đủ những cái loại gia vị của các món mì, món sợi truyền thống của người Trung Quốc. Có mè xay nhuyễn nè, có tương mè nè, có sa tế nè, ngò, có nước tương, có đường, có muối, có bột ngọt. Nói chung là bán tới đâu người ta mới nêm tới đó, rồi khách nào muốn ăn ít ăn nhiều gì đó phải nói cổ từ đầu để mà cổ nêm. 2 cái tô đồ lòng bò cũng chính là 2 cái phần
ngon nhất trong cái món ăn ngày hôm nay. Đó chính là thịt dày với lại lá sách. Hai cái này thì người ta đã nấu chín rồi, nhưng mà nấu không quá mềm, xong rồi cắt nhuyễn nhuyễn ra, khi mà ăn nó giòn sật sật, ngon lắm. Rồi cô sẽ bỏ vào trong đây thêm huyết dịch nữa. Huyết dịch cắt nhỏ nhỏ như vậy. Thiệt ra là Khoai thích cắt miếng bự hơn, ăn nó dẻo dẻo dai dai. Rồi thêm nấm kim châm, rồi thêm bún tàu. Bún tàu là gần giống như là miếng đậu xanh đó mọi người. Rồi thêm mì căng vô nữa. Hầu hết những cái nguyên liệu này nó đều có cái điểm chung là nó hơi dai dai, giòn giòn, sật sật. Và cô trụng trực tiếp vô trong cái nước lèo luôn. Nước lèo màu trắng đục được hầm từ xương bò. Chứ cô không có trụng riêng từ cái nước lọc bình thường. Rồi, đổ ra. Đậu phộng mè đen, mè trắng xay nhuyễn, cô sẽ chan vô trong này. Thêm một muỗng sốt bông hẹ xanh xanh, một muỗng tương đậu, rồi muối, đường, bột ngọt, mè rang, đậu phộng. Cái này là tùy sở thích mỗi người nha. Khoai thì hôm nay Khoai nói cô là làm ít muối với lại ít sa tế thôi. Tại Khoai bị bệnh á, Khoai ho quá chừng ăn nhiều sợ nó ho quá không có quay clip được. Rồi cô xịt thêm dầu mè với lại xíu nước tương nữa. Chan cái nước hầm xương lên trên nữa. Vậy là chúng ta đã có một cái tô mì rất là nóng hổi. Mà cái tô này chỉ có 15 tệ thôi. Xì xì. Khoai không có bỏ sa tế mọi người, tại Khoai đang ho quá. Ăn sa tế, ăn dầu ớt cay vô sợ ho thêm. Đây, để Khoai trộn thử cái tô bún của Khoai lên nha. Thơm cái mùi ngò với lại mùi dầu mè lắm. Trong đây có huyết bò nè, có thịt dày bò, này là thịt dày, và có lá sách thiên tần. Là nó có giống như là cái cuốn tập đó, nó nhiều trang nên ta gọi là lá sách. Giờ Khoai trộn đều lên. Xì xì. Phần này là của Su, để qua đây cho Su nha. Khoai sẽ cố gắng ăn thiệt nhanh để Su tới lượt Su ăn thử một miếng nha. Trời, có nấm kim châm nữa. Cái phần lá sách với thịt dày bò nó giòn giòn sực sực, nó không quá mềm, nó cũng không quá dai, mà nó không hề bị hôi luôn. Khi mà mình nhai nó đàn hồi trong miệng thích lắm. Tương mè mà cô xay ra, mè rang cô xay nhuyễn ra, rồi cô chan vô trong này làm cho nó có cái mùi thơm mè mà nó béo ngậy. Trong đây cô có để luôn cái phần mà xuyên tiêu trong này mọi người, nên là khi mà mình ăn mình sẽ có cái vị tê tê lưỡi nhẹ. Mà khi lưỡi mình tê á thì cái lưỡi mình cũng sẽ hơi chua. Toàn bộ này là huyết dịch. Đúng như nghĩa giống như là mình đang ăn một cái nồi lẩu Trùng Khánh mà phiên bản không phải là lẩu cay á, mà cái lẩu hầm nước hầm bò. Ngon mọi người, 15 tệ, quá xứng đáng. Cái khoai lựa 2 con mực quá. Su ăn không? Vậy 2 con nha. 2 con này giống nhau không ta? Nó đông lạnh nó dính về nhau luôn rồi. Lượng cơ. Chú đang cố gắng tách nó ra. Rồi. Rồi tính tiền thôi. Ê, nó lắc quá cái điện thoại của anh, màn hình nó chớp vậy. Cái đèn của chú á, chú đang xài cái đèn năng lượng mặt trời ở trên nè. Em zoom ra nhìn thấy không? Đèn năng lượng mặt trời nó cái camera điện thoại nó giật đè quét không được. Rồi sao quét? Qua đây đi. Mắc cười thiệt á. Rồi. Nhập mã không? Thật ra là chúng ta có thể xài được cả tài khoản trả sau. Anh nhập mã thử coi được không anh? Khoai ZLB, khoai viết in hết. Ê, được kìa. Yeah. Mã giảm giá khoai lang thang. Hôm nay Khoai quên để ý là phải nhập mã giảm giá khoai ZLB, cái mã của chính tên mình luôn. Là mình sẽ được giảm 50% tối đa 50.000 hoặc là 100.000, 500.000 tùy vào cái dịch vụ mà mình đang thanh toán. Chú sẽ có một cái tấm chú ép cho nó giống như là mình áp chảo nó vậy mọi người.
thì nó sẽ cháy xém, nó tạo ra nhiều mùi thơm hơn. Dưới chân của Khoai có một con chó dễ thương lắm. Hello. Trời ơi, thân thiện quá vậy. Ê, ê. Trời, dễ thương quá à, giỏi quá à. Trời. Hello con. Tội nghiệp nhỏ bắt nhảy lên hoài. Ăn trái cây. Con mực của Khoai, chú đang nướng gần xong rồi, chú có bỏ xíu hành tím lên nữa. Rồi chú cũng ép cho hành tím thơm lên. Bên cạnh Khoai đang thấy có một cái quầy bán chân giò. Cũng ngon quá trời, chắc phải qua đó mua thêm cái chân giò ăn quá. Trời đất ơi, ăn tới nổi không? Chú bắt đầu quết lên một xíu sốt. Sốt này giống là sốt từ tương đậu mọi người ơi. Lại là cái anh ghi trong cái bột đó đây có hạt thì là đúng rồi, cái mùi hạt thì là mà hạt thì là với hạt mè chú trộn chung nhau đổ vô là nghe mùi masala Ấn Độ luôn mọi người. Nói chung là bên Trung Quốc người ta ăn cái hạt thì là cũng nhiều lắm. Xì. Ăn này luôn không? Ngon quá. Lấy một cái. 好嘞，15到20的。 20的。抓一个。20的。多少钱20。 20 and 23。 23. Chắc 车 lấy 子发到账23元。那个辣椒你要吗？ nè. Rồi Khoan ghi cái này của chị là nó giống với chú bên kia nữa quá. Thoát ra đã quét mọi mã QR. Đó thấy chưa, nó chợt chớp vậy nè. Nó chớp hết nguyên màn hình rồi. Mượn cái này ra ngoài. 20至23吗？ Thấy điện chứ? Rồi được rồi. 23. Giờ được một lần một mà. 收钱发到账23元。 Hay xin xè. 这是20。 Ở trong khu này á, Khoai thấy là có đầy đủ những cái món ăn truyền thống lẫn là ăn vặt lề đường, lẫn cả những món ở nước khác luôn. Trái cây cũng không thiếu, tráng miệng cũng không thiếu, nước uống cũng không thiếu. Chỉ quan trọng là bụng mình có đủ để mà chứa hết tất cả hay không. Wow, rất là nhiều collagen ở trong này. Nãy hả chị bán cái chân giò nhỏ chỉ có 20 tệ thôi mà không mua, đi mua cái 23 tệ bự hơn. Đúng là đói con mắt. Giò hầm vừa tới mọi người, nó dẻo dẻo, nó không quá mềm. Nó theo kiểu là vẫn còn hơi sực sực á, dẻo dẻo sực sực chứ không phải là kiểu chảy nhựa mà mình hay ăn đâu. Nó vẫn có cái mùi nước tương trong đây. Như Việt Nam mình mặc thìa cái này với lại nước dừa với xíu nước mắm á, thơm lừng cái mùi nước dừa nước mắm. Là cái hương vị quen thuộc mình hơn. Còn này hương vị nước tương nó sẽ hơi khó quen hơn một chút. Mà cái giò heo này á, chị rim cho nó chín rồi, chị hầm cho chín rồi. Xong rồi chị hong khô nó cho nó ráo nước. Nhưng mọi người nhìn thấy nó ráo nước lắm. Mà chính nhờ cái hong khô đó, khi mình ăn á, nó sẽ có cái độ giòn giòn sực sực. Và mời mọi người ăn mực với khoai nha. Cái mùi hạt thì là nó rất là đặc biệt. Mình đổ cái hạt nó vô là nó thơm phức, lấn át hết tất cả những cái mùi khác luôn. Mình sẽ ăn thử cái rau coi nó có giòn hay không. Mặn. Hương vị đầu tiên mà Khoai cảm nhận được chính là vị mặn. Tại vì cái rau nó dính nhiều gia vị hơn so với cái mình. Mực này nó sẽ không có thể nào mà nó ngon bằng mực tươi mà mình ăn liền ở ngoài mấy cái tiệm hải sản mà nó còn sống đâu. Nó vẫn sực sực nhưng mà nó sẽ không quá giòn, sực sực hơi dai dai nhẹ. Nhưng mà nếu mà được mua lại, có nghĩa là Khoai sẽ nói chú là đừng có bỏ cái hạt thì là trong này. Còn Khoai vẫn thích cái mùi nguyên bản của hải sản hơn, nó sẽ cháy xém xém, nó thơm hơn. Còn cái mùi hạt thì là nó át hết mùi của con mực rồi. Mà nhìn vậy chứ khó ăn lắm, mình phải, Khoai nghĩ là mình đẩy ra đi cho dễ ăn. Rồi. Mình
sẽ nó rớt cái bịch là nghĩ ăn nha. Rồi được rồi đó. Ăn gì mà lạ kỳ vậy trời. Nó lòi nó vậy ăn thôi, còn cái ăn nó bị dính mặt quá. Cắn được nhiều hơn, ngon hơn. Cũng hay ha, tự nhiên cái để 2 cây cái tách ra cái đó vậy ha. Lặn nó lên. Đó. Nghĩ là ăn cần massage á. Ngồi kho bóp luôn, nổi luôn á. Con bị đau lưng. Dạ. Chắc là ngồi đợi ở đây quá. Mọi người sẽ thấy cô mặc một cái áo giống như áo blue trắng của bác sĩ mọi người. Khoai nghĩ là cô có thể là một cái vị bác sĩ về hưu chẳng hạn. Hồi xưa cô học y học cổ truyền hay gì đó. Bây giờ cô hành y để Chú chắc cũng có cái áo. chú cũng có một cái áo trắng ở đây. Nhưng mà chú khoác ở đây rồi. Rồi chú có cái máy massage dữ thiệt á. Này mà thấy là nó rung bật luôn. Đùng. Rồi nhìn thấy đã rồi. Khoai với lại Su đang ngồi ghế đợi. 15 minutes and 20 yuan. Nó bệnh là nó bị thiến lắm trời. Nó mỏi á. Hình như xong rồi. Mọi người thấy cả chú cầm mã QR không? Tính tiền bằng mã QR hết mọi người. Kể cả massage ngoài đường cũng như vậy luôn. Đã lắm luôn á, kiểu cô bóp nó không phải quá mạnh nhưng mà nó trúng ngay cái cơ của mình á, ngay cái chỗ mà mình đang bị căng. Cô có xài dầu nữa nên nó ấm. Kiểu như đâu mà như đã. Wow. Không chỉ là bên Trung Quốc phổ biến mấy cái massage đường phố không đâu, mà mấy cái như là giác hơi, bấm huyệt nhiều khi người ta cũng làm ngoài đường phố luôn. Thậm chí là những cái loại hình khác giống như là mình coi tử vi tướng số nè, hoặc là mấy cái liên quan tới coi bói người ta cũng làm công khai ngoài đường phố luôn mọi người. Hình như là anh không được cái này đúng không? Để cô không có lấy cái đầu gối chấn lưng giống như vậy. Vậy mới thấy đã nè. Trời, chú làm quá đã vậy. Mình massage xong là mình cũng chuyển tiền bằng mã QR luôn mọi người. Ở đây cầm tiền mặt đưa nhiều khi người ta không có tiền thối nên người ta cũng ngại lấy lắm. Tổng số tiền mà massage cho 2 đứa là cỡ 155.000 tiền Việt Nam mình. Mỗi đứa được cỡ 15 phút massage. Cái đường lớn này á mọi người cũng nhiều đồ ăn rồi, nhưng không, nhiều đồ ăn hơn nữa chính là cái con đường nhỏ trong đây. Và Khoai đang cảm giác là không biết là mình có thể nào mình đi được hay không. Su, em đi ra sau lưng anh nhìn thử là Su. Mình có tới 3 cái hàng bán đồ ăn và cái đường đi thì nhỏ hơn rất nhiều, cho nên là đông và chật dữ lắm luôn. Chắc là Khoai sẽ chuyển sang Khoai cầm máy cho Su đi. Rồi, nhiều lắm. Ở bên đây có một chú đang bán giống như là lòng vịt nướng. Cái bảng giá của chú này rất đặc biệt luôn. 10 tệ, 30 xiên. Nhưng mà chỉ cần bỏ thêm 5 tệ thôi là 15 tệ. Chúng ta sẽ có gấp đôi số lượng xiên là 60. Và tất nhiên là mình mua 60 xiên mọi người. 60 xiên có giá đâu đó cỡ 58.400 Việt Nam đồng, là cỡ 1.000 đồng một xiên. Dạ. Chú chế xíu dầu ăn vô, xong bỏ xíu hành tím vô. Rồi chú có cái đồ, chú ép xuống. Khoai nghĩ là thơm á. Lòng vịt này thì Khoai thấy chú cũng làm sạch sẽ rồi. Mỗi cái cọng vậy chú làm một cái đúng một tấc vậy đó. Xong rồi xỏ vô một cái cây.
Cái món này hao cay, hao xiên quá chừng. Rồi giờ chú sẽ bỏ dầu ra, chú bắt đầu áp chảo. Chú phết một xíu dầu đậu phộng vô, tương đậu phộng mọi người, cho nó ngập xung quanh mấy cái cọng mà ruột vịt của mình. Cái đó cái gì vậy trời, chắc nước tương quá. Quầy gia vị của chú nhiều lắm mà Khoai chỉ đoán được sơ sơ thôi mọi người. Cái bột đó Khoai đoán là chắc là bột hạt thì là xay nhuyễn. Đó là một trong những cái gia vị rất phổ biến ở đây và cái màu rất đặc trưng. Chú rắc thêm bột tê cay mala. Bột tê cay mala thì là hỗn hợp chính của ớt và xuyên tiêu. Ma là tê, còn la là cay á mọi người, nên gọi chung là mala là tê cay. Ớt thì cay, còn xuyên tiêu sẽ tê tê chua chua lưỡi. Và chính cái độ tê này nó làm cho lưỡi của mình chịu cay giỏi hơn. Mọi người thấy gia vị của chú bên đây nè, nhiều lắm. Ở bên tay trái là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. Lấy hết luôn đi, cô chú hỏi cái gì lấy cái đó. Bột ớt tê cay. Còn bên tay phải của chú cũng 1, 2, 3, 4, 5 loại gia vị. Tổng cộng là mười mấy loại gia vị trên quầy của chú luôn. Xì xì. Tổng cộng là mình có phải không ta? Sao 60 thôi xịn với ta? Anh nghĩ là 60, anh nghĩ là 60 là 60 cái gì á? Hay là 60 cây đó là 60 cây gì khác? Để đếm thử coi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trời ơi. 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 cây là như đây nè. Ê, con chừng 60 thiệt á em. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Trời ơi, nhiều vậy. 42, 43, 45, 46, 47, 48, 9, 50. Ê, 60 cây thiệt. Hay thiệt á, 60 cây thiệt mọi người. Mình nhìn vô thì mình cứ nghĩ là cỡ tầm 30-40 cây, nhưng khi mà đếm á là 60 cây thiệt. Con xin lỗi chú, con trong nhất thời con đã nói sai cho chú rồi. Thì con kiếm chỗ nào trống trống ăn mới được, đông quá trời rồi. Đông quá ta. Chỗ nào cũng đông hết em ơi. Chúng ta đang đứng ở giữa hai hướng để đi. Khoai xin quyết định đi bên tay phải. Quá trời đông rồi. Thật sự mà nói là đông theo kiểu là phải nhích từng bước một. Và Khoai đang nghe thấy mùi lạp xưởng nướng ở bên đây. Lạp xưởng nướng của người Trung Quốc, người Đài Loan hay người Hồng Kông đều rất ngon, tại vì nó kiểu thịt nhiều. Nhưng mà hôm nay ăn nhiều rồi mình sẽ né qua ngoài này. Ở bên đây có món beef steak giống bò né bên Việt Nam mình ghê mọi người. Người ta cũng sẽ có một miếng bò, bỏ cái trứng ốp la lên, xong rồi có cả mì bên kia, mì spaghetti, chắc là theo kiểu làm như là mấy cái món của Tây. Phía bên đây Khoai đang nhìn thấy có xương vịt, đầu vịt, cánh vịt, lưỡi vịt. Có lòng đấy. Vậy hả? Thôi ăn hết nổi rồi. Ở đây có một quầy bán nước ép cam, uống nè Thu. Uống ha. Ôi chị này dễ thương quá. Đi hả? Thu uống bao nhiêu ly? Cầm giùm anh đi. Iker. Yeah, Iker. Yeah. Y vậy. Orange. Xì xì. 16. Yeah, 16. Ly lớn là 16. 15là hình như là 15, nên nhỏ. OK，谢谢。你们中文很好啊。直播还是视频？听不懂。听不懂。我懂一点点。这个怎么卖的？25个。Sao nhiều vậy ta? Chị cắt nhiều cam lắm mọi người. Mà mỗi lần ép thì nó cũng chỉ có một chút nước thôi, cam này nó ít nước á. Sao chỉ lời người ta một ly chỉ có 16 thôi. Ở đây có khóm này Xu, hay uống khóm không? Mà chỉ có để một cái bảng giá ở đây, giá cũng rẻ lắm. 10, 15, 19 cho một ly tùy kích cỡ. Trời ơi, nhiều lắm. Nhiều vậy?
Không biết chị có cho thêm sao mà nhiều vậy? Rất chất lượng luôn. Xin bye bye. Rồi, chà bá lửa luôn. Giờ mình kiếm cho nào đứng uống thôi, khát nước quá chừng rồi. Bây giờ mình cứ đi qua kia, mình ra khỏi chỗ này nha. Kia có một cái đường nhỏ kìa. Giống chơi game á mọi người, mình đang trốn thoát ra khỏi một cái khu vực. Đi thôi. Đây có một cái lối thoát đằng đây. Chúng ta sẽ trốn ra vào chỗ này. Trời ơi, công nhận nó thoáng. Xu lên em đứng thử nhìn bao quát ở dưới kìa. Mấy một cái quầy rộng từ bên đây cho tới bên đó, cho tới bên kia, từ tuốt đằng kia luôn. Bên đây nè. Kìa. Tuốt đằng kia luôn, dài thiệt dài mà giống như là vô tận vậy đó. Không sao, chúng ta đã có nước giải khát, đó chính là nước cam nguyên chất. Rất ít đá, 16 tệ là cỡ 60 mấy ngàn tiền Việt Nam mình. Chọn hút vô. Ở bên đây người ta uống người ta bỏ ít đá lắm, chắc được 4-5 cục đá ở phía trên mặt thôi. Còn ở dưới này á, toàn bộ là nước cam. Nên khi mà uống á, phải nghĩ chắc phải quậy kỹ cho nó mát hơn. Ngon quá, chua ngọt, vị ngọt đâu đó khoảng 6-7 phần, vị chua chỉ có 2-3 phần thôi. Nhưng mà cái mùi cam rất là đậm. Nó còn có cả mấy cái tép cam nhỏ trong đây và có cái mùi the của vỏ cam nữa. Ngon quá mọi người. Trời ơi. Khoai nghĩ cái ly nước cam này ngon một phần đó là vì hồi nãy các bạn chủ quán bạn khen Khoai với Su đẹp trai. Và phần thứ hai nữa là gì? Ăn cái ruột vịt của chú kia mặn quá. Ăn xong món đó là tự nhiên uống cái này vô là nó ngon gấp mấy lần luôn. Sau khi mà được nạp thêm nước cam thì Su đã tự tin ăn cái ruột vịt nữa mọi người. Nãy giờ nó để dành tới lúc mà nó thấy nước cam nó mới dám ăn. 60 xiên thịt ruột vịt của chú đó. Mẹ em dính lùm không? Có. Ở đây có một cái món cá biển mọi người. Mình tới Thanh Đảo là tới thành phố biển, hay là mình ăn hải sản đi. Có một cái bánh tráng, anh sẽ áp chảo cái bánh đó cho nó nóng lên. Xong rồi cá biển ở bên đây đã được nướng thơm. Trong đó thì Khoai thấy người ta xào chung với lại ớt nè, với hành tím nè, với ngò, với hành lá. Sau rồi cuốn cái bánh lại. Rồi cắt làm hai, hay là mình ăn giống vậy Su nhờ anh cắt làm hai kìa. Sao cái bự cái nhỏ vậy anh cắt không đều tay rồi. Nhìn món này cá nướng hấp dẫn quá nên là Khoai quyết định là mình mua ăn thử luôn. Anh sẽ lấy con cá ra, cắt cái đầu nó đi, lấy xương ra. Rồi lấy sạch xương luôn ra. Xương lưng, xương dây, xương bụng anh bỏ hết luôn mọi người. Có 6 chén. Sư san 13. Nó rẻ vậy? 13 tệ là cỡ 50.000 thì Việt Nam mình. Một cái bánh mà nhân cá mà người ta làm trước mặt liền nóng hổi về luôn. Thì cũng như cũ thôi, mình cứ tính tiền trước, xong rồi mình mới lấy đồ ăn sau. Hầu như từ đầu chợ tới giờ là Khoai thấy quầy nào Khoai cũng có thể thanh toán được bằng Zalopay hết. Nên là mọi người cứ tự tin cầm Zalopay đi chợ đêm nha. Nhưng mà mình cũng nên dự trù thêm 1-2 phương án thanh toán khác, phòng trừ những cái trường hợp cá biệt. Lúc mà anh sắn cá ra thì sẽ có những cái xương dâm xuất hiện, anh cũng sẽ lừa xương ra bớt luôn mọi người. Nói chung là sẽ cố gắng lấy hết xương tất cả. Chế một xíu dầu ăn vô. Bây giờ thì cá nướng biến thành cá chiên rồi anh ơi. Ở bên Trung Quốc á, Khoai nghĩ một phần là do khí hậu, thời tiết ở đây lạnh hơn bên mình, nên là người ta rất là thích cái vị béo. Và chính cái vị béo này sẽ giúp cho người ta có thể có thêm nhiều năng lượng hơn để mà giữ nhiệt tốt hơn. Hoặc nếu người ta không xài dầu để mà chiên á, thì người ta sẽ xài những cái sốt rất là béo, ví dụ như là đậu phộng nè, dầu mè nè. Wow, cá được chiên giòn luôn mọi người ơi. Vậy là con cá này nó sẽ có 2 quá trình. Nó đang được nướng chín lên, sau đó là được áp chảo thêm một lần nữa. Rồi anh sẽ nêm gia vị vô. Bột xuyên tiêu TT là cái bột xanh lá cây mọi người.
Anh bể tới 3 muỗng là chắc là sẽ tê hơi nhiều. Anh sẽ bỏ vô trong đây thêm mấy muỗng bột hạt thì là xay nhuyễn. Bột ớt sẽ để cuối cùng, tại vì sẽ có những khách mà không ăn cay được á. Anh sẽ hỏi từng khách rồi anh mới bỏ vô sau. Hành tím, nhiều hành tím luôn, tới 3 nắm hành tím. Sau đó anh sẽ bỏ vô thêm trong đây ngò rí, cần tàu, hành lá. Mà không chỉ là 1-2 nắm nhỏ đâu, mà là 3-4 nắm lớn luôn mọi người. Chỉ có 2 cái bánh thôi, mà có rất nhiều gia vị đã được bỏ vô. Và sẽ xào thơm lên. Mà anh xào kỹ lắm nha. Anh để cho nó cháy xém, sau anh mới trở mặt, sau anh lại vàng ra để cho cháy xém tiếp. Cái điều này sẽ giúp cho tạo thêm mùi thơm cho cái món ăn này. Nên là ăn cái món này mình phải đợi khoảng 10-15 phút để anh chế biến. Một xíu tương đậu. Anh sẽ xịt vô thêm xíu nước tương. Rồi xào thêm cho nó thấm vô. Tới cái công đoạn mà mọi người thấy anh lấy 2 cái bánh bía ra là mình biết là cái món của mình sắp ăn được rồi đó. Khoai kêu cái này là bánh bía tại thiệt là kết cấu của nó cũng gần giống như cái bánh bía mà mình hay ăn á, nhưng mà nó bự hơn. Nhưng mà cái cách mà anh cuốn cái này lại làm cho Khoai nhớ tới cái bánh mì tacos mà Khoai hay ăn. Và vì cái vỏ bánh bía này của ảnh á nó mỏng nên là anh lót tới 2 cái rồi anh mới cuộn lại. Khoai ăn cay nè, anh sẽ bỏ thêm một xíu ớt xanh nữa mọi người. Anh sẽ chiên riêng cái phần ớt xanh này để mà trộn vô trong cái phần của khoai cho nó cay, ăn cho nó đã. Nhưng mà nhiều dầu quá anh ơi. Anh còn bỏ thêm bột ớt khô nữa. Rồi bao cay luôn rồi. Không phải là 1 muỗng mà là 2 muỗng luôn. Rồi luôn. Xẹo la hơi lỡ rồi. Rồi tất cả đều cay. Ngon quá. Rồi lấy 2 cái bánh tráng, áp chảo cho nó nóng lên. 1 cái nè, 2 cái. Sau khi mà nó nóng rồi trở lại, dạ sẽ dít cái đó vô cho mình. Tới khúc này thì chắc bà con cô bác mình đã có đáp án. 2 con cá lúc đầu của chúng ta làm ra được mấy cái bánh rồi đúng không? Lúc đầu thì Khoai nghĩ là chắc là làm được 2 cái, hoặc là nếu mà ít nhân á làm được 4 cái, tại 2 con cá mà. Nhưng không, 2 con cá ảnh làm ra được 3 cái bánh. Nó hơi lẻ lẻ ha. Bye bye. Rồi chúng ta lại trốn khỏi dòng người đi kiếm một cái chỗ nào đó để ăn mọi người ơi. Không thể nào mua mà ăn ở đây được. Lại là lối thoát cũ. Chắc sẵn làm 2 luôn rồi. Khoai nữa, su nữa. Và đây mọi người có thể nhìn thấy nóng lắm. Trời ơi, nóng hổi à. Và mình có thể nhìn thấy được cái phần nhân cá ở trong đây. Hành tím, ngò, hành lá, ớt. Và đặc biệt là có cá. Khoai không còn nghe được mùi cá nữa, Khoai nghe toàn là mùi ớt và mùi gia vị. Cái ớt này nó hay thiệt mọi người. Khoai thấy cái món nào mà bỏ cái ớt mà xanh xanh đó vô á là cả cái món ăn đó toàn là mùi ớt đó không. Nóng lắm em ơi, ăn phỏng mỏ. Để xíu đi cho nguội xíu. Khoai nghĩ là khẩu vị của người dân ở Thanh Đảo hơi mặn mọi người. Từ đầu mùa đến giờ Khoai ăn món nào Khoai cũng cảm giác là hơi mặn hết. Và hương vị nó sẽ có một cái điểm chung, đó chính là mùi thơm của cái ớt, hành tím, cái tê cây mala, xuyên tiêu. Cái vỏ bánh ngoài thì dai dai, gần giống như bánh mì tacos mà mọi người hay ăn ở Thổ Nhĩ Kỳ á. Nhưng mà có điều đặc biệt là nhân này là nhân cá biển tươi. Sau rồi người ta xào lên thơm với lại hành tím, với lại ngò, với lại cần tây. Nó gần với lại gia vị Việt Nam mình. Hơi cay nha. Ăn cái này xong khát nước tiếp rồi. Ta kiếm cái chị bán nước cam lại quá. Su, em hãy ăn cái của em đi rồi chúng ta đi mua nước cam một lượt. Bây giờ là khoảng 10 giờ tối hơn rồi, nhưng mà vẫn còn rất là nhiều quầy đang bán và rất là nhiều người đang đi chợ đêm. Hẹn gặp lại mọi người ở những tập tiếp theo nha. Cảm ơn mọi người đã coi kênh Khoai Lang Thang. Có gì nhớ bình luận ở phía dưới. Bye bye.